con bị hack cấp hả? Sao tự nhiên nứt cục rồi? Bị nứt cục mà đánh võ với ai vậy? Nứt cục rồi nổi cáo hả con? Ồ. Khóc đi, khóc cho hết nứt cục. Khóc đi con, khóc đi. Bực mình hả? Bực mình hả? Bị nứt cục bực mình. Vẫn còn. Khóc đi cho hết nứt cục hả? Bị nứt cục khó chịu phải không? Thôi uống sữa đi con, uống sữa đi cho hết nứt cục. Giờ nứt cục thôi mà cần phải bấu tay, bấu chân vậy không?